tại Đại học Denver và bà đã thành công qua nhiều tác phẩm được xuất bản và chiếm giải truyện ngắn liên tiếp nhiều năm liền. Và bà là người đã hoàn thành bằng tiến sĩ luật trong thời gian rất ngắn tại đại học đệ nhất Hoa Kỳ, đó là Đại học Harvard. Chúng tôi xin hãnh diện giới thiệu Dương Như-Nguyện. Tôi rất hãnh diện và cảm ơn đã được có mặt ngày hôm nay. I'm very honored to be here today, especially to follow the first woman sheriff in Fairfax County. Thưa quý vị, vai trò của tôi ngày hôm nay là nói một đôi lời về vai trò của phụ nữ trong xã hội và lịch sử. Tôi nghĩ rằng vấn đề vai trò của phụ nữ là một cuộc cách mạng và một chương trình văn hóa. Nhưng chỉ có một vấn đề, một điểm son tôi muốn nói ngày hôm nay. Và tôi xin nói lên điều đó bằng cách kể một câu chuyện. Thưa quý vị, tôi muốn quý vị lưu ý rằng câu chuyện này đã được kể cho tôi từ bà nội của tôi. Câu chuyện này tôi đã mang kể lúc tôi 11 tuổi dự thi hùng biện tại trường nữ trung học Trưng ở Sài Gòn. Và hôm nay tôi kể lại cho quý vị để nói lên thế nào là vai trò của chúng ta trong xã hội ngày hôm nay. Thưa quý vị, bà nội tôi sinh trưởng ở một ngôi làng nhỏ bé ngay bên cạnh bờ sông Hát của Sơn Tây, phía tây của thành Hà Nội. Như quý vị đã biết, sông Hát là nơi hai bà Trưng đã trần mình. Bà nội tôi tị nạn qua Mỹ vẫn kể câu chuyện này cho chúng tôi nghe. Và ngày nay thì bà nội tôi đã ra người thiên cổ. Bà chết vì bệnh Alzheimer ở tiểu bang ở California. Bà nói rằng theo truyền thuyết của dân làng Hát Môn, bắt đầu từ 2.000 năm trước thì dân làng đã vớt xác của hai bà. Xác đã biến thành đá. Hai bà dân làng mang lên lập bàn thờ và dựng nên mâm cỗ, trong đó có 2 món ăn mà chúng ta đều biết, đó là bánh chay luôn luôn làm thành 2 cặp, 1 cặp, và bánh trôi nước luôn luôn là những cái hạt bột gạo có một điểm son tượng trưng cho trái tim son ngay ở giữa, và những cái bánh đó luôn luôn trôi trên nước đường tượng trưng cho sông Hát. Nhưng có một chi tiết không có mặt trong lịch sử Việt Nam mà bà nội tôi đã kể lại qua những lời truyền tụng của các bà già từ làng Hát Môn cả ngàn năm. Bà nội tôi nói rằng kể từ ngày vớt xác hai bà thì con gái làng Hát Môn trở nên khỏe mạnh vô cùng. Đàn ông gánh 2 gánh lúa thì con gái làng Hát Môn gánh 4 gánh. Câu chuyện này không có mặt trong chính sử của Việt Nam. Các thái thú sau Mã Việt dĩ nhiên có thể đập hết đền tượng, nhưng không dập tắt được câu chuyện này truyền tụng cả 2.000 năm. Cho đến bà nội tôi cũng đi theo cái tập tục đó, kể lại cho tôi, một phụ nữ có mặt ở bên Mỹ ngày hôm nay. Thưa quý vị, tôi chọn kể câu chuyện này vì tôi nghĩ rằng đây là câu chuyện nói lên cái điểm son chúng ta nên nói về vai trò của phụ nữ, nhất là phụ nữ Việt Nam ở hải ngoại. Chúng ta phụ nữ là vết kết nối của lịch sử. Chúng ta là những người ghi nhận lại và kể lại lịch sử. Chúng ta là người tạo dựng nên văn hóa. Công việc đó tiếp tục
vì những người đàn bà kể chuyện. Vì phụ nữ mà lịch sử và văn hóa được giữ lại, được tồn tại, được kể lại và được tạo dựng lại như các em đã làm ngày hôm nay trên sân khấu. Chúng ta tiếp tục những câu chuyện này cho dù lịch sử có thể đã bị bóp méo bởi những người nắm quyền lực trong tay để áp đảo những người không có quyền lực, những con người nhỏ bé và cô độc. Chính sự tái tạo lại lịch sử và sự ghi nhận lại văn hóa, đó mới là công tác và vai trò thực sự luôn luôn mãi mãi của phụ nữ. Điều này chưa bao giờ thay đổi cả. Và chính vì điểm này mà chúng ta luôn luôn nói rằng sức mạnh thật sự trong thế giới này nằm ở những bàn tay đưa đẩy trên nôi, bàn tay của phụ nữ. Và tôi xin tóm tắt lại. Much has been said about women's roles in society and throughout history. Much has been said about women's roles in society and throughout history. I look at the role of women as a revolution and an evolution. But there's only one aspect of the role that I want to capture today by telling you a story. The story was told to me by my grandmother, born in North Vietnam and died in California from Alzheimer's disease. She told the story to me repeatedly, and she kept telling the story in America. My grandmother was from a village near Hát Môn, where the two sisters had drowned themselves in the river Hát 2,000 years ago. The villagers began the worshipping of the two sisters by creating two desserts. Those desserts are still being made and served today in America. And there's one aspect to the story that was not recorded in official history, but the story lives on because of the old women who kept telling stories to their grandchildren, especially the granddaughters. And the story is like this. After the villagers had created the worshipping, when they found the bodies of the two sisters in the river Hát, from that moment on, for thousands of years, miraculously, the women of the Hát Môn village became very strong. They were empowered. The story goes that if the men could carry only 2 baskets of rice, the women carried 4 or more. You see, the Chinese who occupied Vietnam for 1,000 years after that could destroy statues and temples, but they could not extinguish that story. Such that it was told to me by my grandmother, and I'm telling it to you today in America. So I think that this story captures the most important message about the roles of women in society, past, present, and future. We are the link in history. We are the recorder and writer of history. We are the creation of cultures. The job that has been done and must continue is the job of women as storytellers, in addition to all of the other wonderful things that we've been doing. To keep these stories alive, we must, even though history may have been distorted or changed or forgotten or mutilated by those in power who oppress and suppress. This is indeed our mission and our special role. This has never changed. It is
the revolution and the evolution. And it is because of this never-ending, never-changing role that the advocates always say, the real power in this world rests in the hands that traditionally rock the cradle, the hands of women. Thank you so much.